In the last episode of Vietnam Discovery, Albert, a Spanish linguist, has taken an expedition in central Vietnam to document and describe the language of the Mã Liềng, one of the most isolated groups in central Vietnam. He has learned the language by talking to the Mã Liềng elderly people about their origins, listening to their music, and experiencing their culture, which is closely attached to the forest. As Albert is very curious to see how the group's life and culture has changed when they have had to adapt to new resettlements, he will continue his journey in Quảng Bình province and also visit another Mã Liềng village in Quảng Bình adjacent province, Hà Tĩnh. Right now, let's see if things that happened during the trip will meet the linguist's expectation. Ăn tất cả. Loài nào ta ăn loài đấy. Bây giờ bầu khăm thì Cái thâm ở ca chân tông lái. cái thơm mà cá. Cái thơm mà cá. Quạt bằng chê á. Mà xây khoạt đạp cho ở ca tông lái. Apa lia kau ujung nơi ban năm rồi à? 10 năm rồi. 10 năm rồi á? Cá chèo đốt. Cá treo đó. Chèo đốt chơi xả. Buổi hôm có cầu treo này là phải chèo đốt. Chờ cô xây ở chạy mà nè mình có xôm này. Rồi hay rằng khắp văn rồi. Khương. Để cử con nữa không? Khương. Nhiều thì mình bán. Có ít mình tất cho đen bà mình ăn. The glimmer of happiness is mirrored in the eyes of the boatman. With more access to education and better infrastructure in the village, people will feel secure and ready to live in harmony with the resources and people around them. Historically, Mã Liềng people have had a traditional slash and burn method of farming. Nowadays, they have switched to cultivating sustainably on the land near their village. What I'm doing right now is I'm picking some peanuts in Ban Khê village with this Mã Liềng woman, Malay, and Pua Nuôi. Well, I'm spending the time here, talking a little bit to each other, learning some Mã Liềng with them, like building community and stuff like that, even though it's very hot, very sunny. Cái này là cái gì? Tên gì? Lạc. Lạc á? Nó có tên đặc biệt à? Đây, có tên là lạc. Có tên thì là tên lạc. Lạc ăn thế nào? Lạc đó. Lỏ. Lỏ? Lỏ ăn. Lỏ của con nó? Như lỏ. Bố nhột lạc á? Bố nhột lạc. Nhột lạc bằng cây cuốc. Bằng cuốc. Trèo ra khoe đấy. Có khoe. Có khoe á? Trời ơi. Gang ở đây mỏi đấy. Đây mỏi. Đây mỏi à? Đây nhột. Đây nhột à? Đây nhột. The children who are on their school summer break also run around and even help in the field. The scene is common in rural areas of Vietnam because, in fact, harvesting time means happy time to all people. Chơi tên tí? 7. 7 à? Chơi tên tí? Long. Long 7. 7 long. Hào. Hào khéo qua. Hào khéo quả.
chốc một hút nó hay là chị hay vui chị thông minh bé rồi đi được nhanh ôi tình chết không Bên đây chụp ảnh là thương như là bên bánh non. Ok. Cô ơi, một bi lạc ban bao nhiêu tiền? Mùa năm ngoài thì có 25, thì năm nay là có 90. Rồi tính giảm. Ban kilo? Một yến đó. Một cả? Một yến đó, 10 kg đó. Although agricultural work is by no means relaxing, people are satisfied as the benefit from the crops is more stable and they are serious about making farming sustainably on the same land their thing. Thì thăm từ tháng 3 rồi tháng 4 đi. Rồi tháng 5, 20 tháng 5 mà thu hoạch là là cấp dông xong là mình lắp xong rồi mình gieo tắc rồi luôn. Hắn cũng rất vất vả, hắn rất nhiều cống đó. Từ cái tháng mà lúc đó đắm tháng mình lát từ như khăm từ đi đó chỉ là mấy đồng mua hành nó tế mà. Right now it's very peaceful. I like it now, like around 4 or 5 o'clock, because it starts to be cooler. It's very hot here. I'm really thankful that they allow me to work with them, because I'm really bad at this. It's the first time I do it. Never done anything like this in my country. I'm a city guy. But I'm enjoying it a lot. Lots of nice things for my research, lots of new experiences for myself. I managed to get some things for me for my research, but I also managed to get a glimpse of what life among the Mã Liềng is here. I've experienced lots of new things that I will remember. Some 40 kilometers away from K Village in Quảng Bình province, Rao Che Village is another resettlement of Mã Liềng people in the adjacent Hà Tĩnh province. What is special here is the help of the border soldiers with the Mã Liềng. So I'm going to help them get some rice. We've seen some soldiers collaborating and help them reduce the time they need to start the new rice season. Bố có túi bên này gớm chứ. Quay ngày dân tộc cái này, để mà yêu người dân tộc cái này. học sinh Mã Liềng. Ngày sinh buồn bôi. Còn nhiều. Còn nhiều. Nhiều chứ. Còn nhiều. There are a lot of leeches here, a lot of them, because it rained and the water is really muddy. There's a lot of water, and there are just a lot of them, like this big, this long, and it doesn't hurt, but I'm really scared of them. They seem they don't care, because I was the only one trying to get rid of them. They're just used to it. Bây giờ mẹ ăn không thì mà mở. Anh nhiêu bánh. Ở Pháp bao nhiêu? Nhiêu bánh? Chỗ nào bơi.
Không hay mà có từ vì ra vòng ăn như kệ. À mấy mở vòng quả thôi. À mấy mở về giảm mở bên, giảm béo nè. Ăn nhiều. Cái giảm béo nè, mấy miếng. Thế? Giảm béo á? Để từ ăn nhiều. It was nice also to talk to them while cutting rice, because cutting rice is also a social activity. It was fun to be part of that, to be able to talk to them, to make fun, because they laugh a lot, you know. Like, you know, cutting rice is a tough work, but they keep it funny. Cái này ghen ti. Xem bị là cái đu. Cà lung. Bị cái đu na. Cà lung kheo qua. Cái đu kheo lên tạo đồ đấy. Chừng cả gan là cái đu ăn tạo đồ mà. Thấy không? Hay gối. Nên đấy. Không hay gối. Vì có châu Âu cô không hay. Không có. Có cà lung ở châu Âu. Có cà lung trên khắp thế giới. Bỏ đây cái cẳng này, cái cẳng này. Bỏ đây cái chân này. Chào bố. Anh bác xin mời đây. Ngay chú lo một chút. Vui. Mời qua. Thời xưa bọn em là làm ở trên núi thôi, chứ mà không biết làm ở gì bằng gì nước này đâu. Cái lúa này thì bọn em mới về đây thì là về các chủ bộ đội biên phòng mới giáo dục ở bày thì bọn em làm như trừ thì chỗ là nhọc mệt ít 10 ngày 15 ngày gì đó thôi thì là được nghỉ được làm công khác. Cho thời xưa bọn em thì làm như trên núi làm mệt lắm, đốt thì là sẻ thì là nọ thì là chửi ơi làm nhìn nọ nhìn khác vất vả lắm. It was interesting to see how the soldiers are involved in the local life, how they help the Mã Liềng. It was beautiful to see also like people working together, like soldiers as well. So yeah, it was a nice, you know, gathering of the community here. Albert went to the local football festival with Professor Chen Chi Doi, an honored Vietnamese linguist from Hanoi. Professor Doi is the one who gave a lot of support to Albert when he wanted to study the Mã Liềng language in Vietnam. Em thấy cuộc sống của người Mã Liềng tốt hơn 30 ngày trước. Bất ngờ là người Mã Liềng cũng chơi bóng đá bình thường. Đây là bất ngờ tích cực. Thế em là người Barcelona thì em thấy đá có được không? Sang Barcelona không? Vui. Vui hả? Khác nhưng rất khác. Thế hả? Chơi phong cách rất khác. Phong cách rất khác à? Đúng rồi. Nó khác như thế nào em nói thử xem nào. Anh như thế nào á? Đây là không phải là bóng đá bình thường, vì chơi 5 người, không phải 11 người. Phong cách này không phổ biến ở Tây Ban Nha. Bình thường là chơi 11 người. Nghĩa là quy tắc khác. Và em không hiểu lắm. Ở đây sân nó có như thế này, cho nên người ta chỉ bố trí là 5 người thôi. Và sân nhỏ hơn, rất nhỏ, ở đây rất nhỏ. 1-1 à? 1-1. The two enjoyed the final football match of the Commune's teenager football competition and gave applause to the Mã Liềng team, which ranked first in the competition even though they had participated just for the first time. Tiếp theo là đội bóng đá trẻ nhất. Chúc mừng nha, chúc mừng bóng đá trẻ nhất luôn này.
bây giờ nó thay đổi rất là nhiều. Ví dụ như là trước đây đi đến đây thì chỉ có thể đi bằng xe đạp thôi. Professor Chen Shizoi has been in Mã Liềng villages many times in the past to study the group's language. He took time during his short stay in Rao Che village to help Albert with his language documentation. Mày xem mình lên đấy. Mày xem dân tộc Chứt lên đấy. Dân tộc Chứt giàu tê xã Hưng lên huyện Hưng Khê. Là bên đi. Bên tổng cứ gấm là cứ gấm hắn chừng. Đấy, gấm á. Gấm á. Thằng tay từ là cứ gấm. Gấm là chừng, cả do là giỏ. Có phải đấy mà. Anh này. Ở đây mưa là chừng. Mưa thì các nhóm khác là cung ao. Dạ. Trình lên thu vi quá. Bây giờ tư vấn về quần áo được không ạ? Talking with a Mã Liềng woman, Mrs. Ho Lin, Albert and Professor Chen Shizoi noticed the differences in Mã Liềng language spoken by people in Hà Tĩnh and that of people in Quảng Bình. This is a very interesting note, as it showed that Mã Liềng people might have resided in different areas in the forest and traveled large distances for traditional farming habits. Đây nhá. Câu này, trâu này. Rồi. Buồn nồi. Còn ngon không? Không ngon. Không ngon á? Em cứ thử xem. Ăn câu á? Ăn câu. Ăn câu bờ. Ăn câu này. Ăn tất cả rau người Mã Liềng. Nó là ăn không thì là ăn cực lắm. Ăn này tỏ luôn. Wow. Tỏ có bôi nhá, phần son thì luôn rồi. Ăn rau là phải nhổ nước. Đúng rồi. Nhổ chứ. Uống có vôi hắn tỏ. Củ củ ý. Củ ý. Nhá. Củ ý. Củ ý. Củ ý. Củ ý palu. Nước không ngon. Không ngon không phải ăn. Đây là anh đỏ. Cái này chúng mình lên nè. Nó đỏ hơn là dấu. Ăn trầu này thì chị có biết tác dụng của cái việc ăn trầu không? ăn trầu là trong miệng á. Là hắn đừng ngã đừng nguồn hơn. Ngã trong trên răng đó nè. Có thuốc đó nè. Thực ra ăn trầu thì nó còn thứ nhất là chống lạnh. Vì cái người đồng bào mà khi ở rừng như thế này là cái thời tiết nó thay đổi, mà cái chuyện lạnh là rất là gây ảnh hưởng đến cái sức khỏe, cho nên ăn trầu là nó đảm bảo cho cái việc mà chống lạnh. Diversity is worth seeing, it's worth experiencing, and it's worth protecting. I think in the future people will be more aware of the diversity this country has, biodiversity, linguistic diversity, ethnic diversity. In the past, the Mã Liềng community was known to weave really skilled and beautiful bamboo tools, but nowadays the tradition is almost gone. So today we've heard that there is only one couple in the Rao Che village we're in Hà Tĩnh weaving these beautiful tools, bamboo tools, and we're going to visit them. We're going to see if we can learn something new for them. And yeah, just follow me. Chào cha, chào bố. Chào bố. Bố cha khăm ti. Khăm càng. Khăm càng á. Khăm càng. Kheo qua. Mời bố đu na trong đá. Đu na trong đá. Đu ná. Đu ná. Bố ra khăm càng. Chia ta đu. Đu ná. Khăm càng. Every day, Ho Viet and his wife spend some 4 hours weaving bamboo baskets and fishing tools. Viet goes to the forest to fetch bamboo before the couple work together at their house.
Traditionally, Mã Liềng people only make tools that they find necessary for their work in the forest or fish catching. They focus on the practical use of the items, so most of their products have simple and basic patterns. Cái này tên ti. Đây ta khuốc bắt con lươn. So what I have now on my waist is one of the baskets the Mã Liềng people use the most. It is this bamboo basket that they used to go to the forest. It's called vuo, and they carry it on the waist because this way they have the hands free to cut the bamboo shoots and put them on the basket and continue working in a comfortable way. I'm going to try to remove it now, but I'm too fat for this. They are skinny and I am fat. Mơ qua, tún bê qua. Tún bê qua. Tún bê qua. Đệ từ. Tún bê qua. Tún bê qua. Gần. Bố ơi, u giáo trẻ có cái đê học tán như đây. Có chứ? Có về. Có người học chứ? À thế à? Học mình pin lại lên mình bày chú. Mình bày chú tanh mình thì. Bài chú là chú bánh hột, nên là ông bà mà cái chết nó là biết bài chứ là ông bà ở Cửu Long là bài chú. Ăn cái ly. Ăn cái ly găng. Tại vì gì? Kheo. Kheo vô. Kheo. Kheo chứ. Thấy mớ. Kheo. Hai tay, một tay gửi, một tay tiền. Cứ nhớ nào mà lỉnh. Anh ấy phải mà bẩn. Để phải à? It seems that my skills are not adequate to do this. It's more difficult than I thought. You just have to have some visual skills, spatial. I don't know. It's too difficult for me. And they seem they don't like the way I work. I don't think I have a future in weaving baskets. Về cam giỏi hơn, về hay không nhất. Cam nhất đó. À bố hay da. Cam nhất. Cam lành. Cam tốt nhất. Cam tốt. Bố á? Bố cho nhà tớ. Da đồng mía đấy. Dạ bác con nè. Ok. Dạ anh bấm. Một bấm. Quả. Dạ một bấm. He said that he's the only one who does it. She doesn't really know. She just goes to the other house to to talk to the people, and and she leaves him alone to do the hard work. So yeah. now that they're working together, but normally he works alone for him. So they're just joking among each other. That shows how much they know each other, how much they love each other. Được có cháu, được có chú, được có chú thiệt bằng phu gia. Là phu gia phải tay cái nên là hắn động viên bản thân mình, là hắn khỏe, mặt mẹ thế nè. They used to be nomadic. They used to live in the forest, and now they do have a fixed house, and that means that some traditions linked to this old life have changed, and that means that they have incorporated new traditions, like new habits and new culture. They used to have a lot of tools made from bamboo. They still have, but less. It's a hard life. Like weaving baskets is not their priority, but they still try to keep the traditions, even though it's difficult. So this is interesting. There is like a growing interest in discovering like remote part of Vietnam. So this growing interest may help these communities to keep the traditions.
I feel really lucky. I'm really thankful as well for the people here, for the people in Vietnam in general. And I think I'm gonna visit Vietnam very often.